Cơn mưa đêm qua kéo dài nhiều giờ đã khiến nhiều tuyến đường ở thành phố Buôn Ma Thuột chìm trong biển nước. Cụ thể, các tuyến đường như Nguyễn Du, Phạm Ngũ Lão và nhiều tuyến đường khác đã bị ngập nặng, gây ảnh hưởng đến việc lưu thông của người dân. Nhiều khu vực nước chảy xiết, ở khu vực cầu Phạm Ngũ Lão và cầu Nguyễn Du, lực lượng chức năng đã phải trăng dây để cảnh báo cũng như ngăn cản người dân đi vào khu vực nước ngập sâu. Nhiều người dân phải đứng chờ mưa ngớt, nước rút mới trở về nhà được.